Hello, hai các bạn học viên. Hôm nay thầy sẽ chỉ các bạn một số cái phương pháp làm nhẹ file, làm nhẹ file khi làm 3D, nhất là những cái file ví dụ như thầy để trên màn hình đây các bạn thấy những file cổ điển hoặc bất kỳ một cái trường hợp nào, và kể cả khi là máy các bạn mạnh hay yếu thì các bạn cũng lên tuân thủ các phương pháp làm nhẹ file để chúng ta làm việc nó nhanh hơn, hiệu quả hơn, nó dễ dàng trong cái việc kiểm soát và cái quản lý file của chúng ta nó tốt hơn ha. Làm việc khoa học thì bao giờ nó cũng mang lại hiệu quả cao, nên chúng ta hãy bắt đầu các phương pháp làm nha. Như mấy cái hình thầy lấy ví dụ những file là cổ điển đây thì nó rất là nặng ha. Đó rồi có cái bài của bạn học viên mới gửi cho thầy đây nói rằng là em mới làm em mới làm mà cái số lượng poly nó đã lên tới 25 triệu poly các bạn nhấn phím số 7 nhé, nhấn phím số 7 thì sẽ nhìn thấy được cái số lượng poly chúng ta kiểm soát ở đây đó. Để chúng ta sẽ phải kiểm soát nó nha. Thế thì chúng ta sẽ phải có những cái biện pháp để chúng ta xử lý cái file nó nặng chết đi được thầy nhìn thầy cũng đã sợ chứ đừng nói là các em. Thế thì thầy có một vài phương pháp thì muốn nói chuyện với các bạn như này. Các phiên bản cũ, Mac cũ thì các bạn sẽ thường dùng phương pháp là proxy file. Ví dụ các bạn chọn những cái file như thế này, các bạn click chuột phải, các bạn sẽ chọn những cái giá trị proxy file ở đây Thế nhưng mà các bạn sẽ thấy rằng là ở cái phiên bản Mac 2022 thì nó lại không thấy cái này nó không thấy gì cả, tìm mãi chả thấy. Thế thực ra là cái bản 22 nó cải tiến, nó sẽ có một cái số phương pháp làm nhẹ file nó tốt hơn mà các bạn nên áp dụng, hạn chế sử dụng cái phương pháp làm proxy file. Bởi vì khi làm proxy file cái lưới như này nó bị biến đổi đi, làm cho nó bị biến dạng cái vật thể, làm cho chúng ta đến lúc muốn khôi phục, muốn sửa chữa lại thì không có được nữa, nó rất tiện. Hoặc khi các bạn proxy file, các bạn lưu ở đâu đó mà quên bố nó mất, không copy nó đi theo, thế đến lúc mở file ở máy khác thì nó sẽ dẫn đến cái tình trạng nó bị mất nó mất link, như vậy thì không ổn nên những cái biện pháp đấy nó bị bất cập. Thế thì chúng ta tạm bỏ qua cái biện pháp truyền thống ấy, chúng ta đến những cái biện pháp khác. Ở đây thì nhấn số 7 để hiện lên số cái poly ở đây nó cỡ khoảng 494.000 cho một cái sản phẩm này thôi đấy, mới thêm cái này nữa. Thế thì bây giờ chúng ta có thể xử lý như thế này. Cách thứ nhất thì sẽ copy ra một cái đấy nữa xem sao, copy luôn nha. Đấy là chúng ta sẽ có tổng cộng được 900.000 poly. Bây giờ cái này thì sẽ dùng một cái phương pháp, đó là các bạn vào trong thẻ modify list, các bạn gõ chữ Pro Optimize chữ P, các bạn tìm đến cái thẻ Pro Optimize đây Pro Optimize nha. Đó. Đấy, nó lại bị nhảy P đâu rồi, Pro Optimize. Thế thì các bạn sẽ xử lý cái file này đang bị lỗi ở cái chỗ UV map đây rồi, nó bị lỗi ở cái UV map đây rồi, nên là thầy sẽ phải tạm thời thì sẽ phải convert cái này sang Exit Poly. Convert sang Exit Poly nó cũng bị lỗi luôn. Trường hợp này thì các bạn sẽ không dùng cái Pro Optimize được rồi căng quá, nó lỗi gì mà nó không có bị mất này. Để thầy thử unroot ra xem sao. Đây rồi,
có lẽ là nó dính với một cái thằng nào đó, một cái đống ở đây này nên nó đang có vấn đề. Thôi thì tạm thời lỡ thì nó phá banh ra thì xử lý cái này vậy ha, nên thầy xử lý cái ghế này ha. Đó. P lần nữa coi xem mà khó khăn thế. Trời ơi, đây Pro Optimize. Các bạn nhấn vào cái nút tính toán ở đây ha, cái nút kịt này đây, các bạn nhấp vào đây. Đó, thì để nó tính toán, nó sẽ làm giảm bớt đi cái số lượng poly cho chúng ta. Đó, nó làm bớt cho chúng ta. Đây nó thống kê này, before after này, sau khi tính toán thì cái thằng này ha, là nó từ 3.000 xuống còn nhiêu đây, cái thằng này còn nhiêu đây nha. Thì các bạn có thể làm giảm tiếp nữa nha, nó sẽ tính toán cho chúng ta. Thì các bạn đánh ở đây nó còn khoảng 50% thôi ha, enter một cái thì nó sẽ xuống đến còn nhiêu đây nha. Đấy, còn cái này vertex các bạn cũng giảm xuống một ít nữa, ví dụ 3.000 thì các bạn khống chế còn khoảng 2.000 thôi ha. Như vậy thì nó sẽ bị biến đổi đi rất là nhiều, nên là cái này chắc là thôi, nó đang bị nó biến đổi nhiều quá, nên là thì chỉ giảm cái vertex này thôi xuống. Đó, còn 50%, như vậy là được rồi. Đấy, nó sẽ bớt đi khá. Nhưng đây là một cái phương pháp nó cũng không hay ha, nó không phải là hay. Thế thầy sẽ chỉ cho các bạn một phương pháp khác, nó không được xịn sò lắm, nên là thầy sẽ chỉ các bạn phương pháp khác nha. Là các bạn chọn đối tượng này. Phương pháp mà bên nội thất dùng nhiều nhất là một cái phương pháp các bạn sẽ dùng lệnh substitute. Bên modeling thì nó còn một cái phương pháp nữa là nó nhưng phải chuyển qua cái giao diện default các bạn mới có được những cái bảng điều khiển ở trên đây để xử lý. Nhưng mà thôi, chúng ta bỏ qua cái phương pháp của bên modeling, chúng ta sử dụng một phương pháp bên nội thất, kiến trúc, quy hoạch người ta hay dùng ha. Mà có thể các bạn không biết thì chúng ta sẽ coi nha. Bây giờ thì sẽ có một cái đối tượng là vẽ ra một cái đối tượng là một cái box. Tuy nhiên cái box này á, thông thường các bạn sẽ để trên mặt top này ha, các bạn vẽ nó ở đây luôn nha. Đó, vẽ cái box ở đây. Đó, một cái box như thế này để các bạn cho tương tự như này nha. Tất nhiên các bạn sẽ để xích nó ra đây đã. Rồi, bây giờ các bạn sẽ vào lệnh modify, chọn vào thẻ cũng gõ chữ S. Các bạn sẽ tìm đến cái thẻ substitute ha, S đây rồi, đây cái thẻ substitute, nhớ nha. Đó, cứ chưa chọn mà nó cứ chọn nhầm mà. S cái nữa đây, substitute, gõ vào cái lệnh này. Các bạn sẽ chú ý ở đây có cái thẻ Pick Scene Object ha. Đó, thì các bạn sẽ nhấp vào đây, sau đó nhấp qua cái đối tượng, cái ghế sofa này. Nó sẽ hỏi chúng ta là mày có muốn add luôn cái chất liệu material này vào cái object này không. Tất nhiên chúng ta sẽ nhấn mà là yes. Ngay lập tức cái ghế này nó sẽ gán vào cái box này. Đó, đến giờ này các bạn có thể vứt cái thằng này đi, vứt mấy cái thằng này đi được, ví dụ như thế. Tất nhiên các bạn muốn làm hết mấy cái này thì các bạn cũng sẽ phải attach trong cái edit poly, attach chung nó vào, chứ không thì chúng ta sẽ phải làm mấy cái liền một lúc ha. Thì cứ giả sử như có cái món này thôi, không thèm đếm xỉa đến cái này, các bạn để lại vị trí của nó đúng ở đây. Các bạn muốn nhìn thấy ở trong viewport thì các bạn nhìn ở đấy, thì ngay lập tức các bạn sẽ thấy này, cái đối tượng của chúng ta nó còn có nhiêu đây poly nha.
và muốn nhìn thấy thì nhìn, còn không thì nó chỉ làm cái box như này thôi. Sau đó các bạn cần thiết thì vào display box, các bạn display box nữa thì nó cũng chỉ làm cái khung như này thôi. Thì cái việc này giúp cho cái file chúng ta nó nhẹ đi. Việc zoom pan di chuyển cái file nó sẽ nhẹ đi rất là nhiều, không bị rực lag khi cặp màn hình nó kém cùi bắp thì cũng chả làm sao. Nhưng trong cái trường hợp này thì nói lốt cái tình huống này là ở đây nó có hai cái các bạn cần quan tâm, đó là hai cái lựa chọn này là khi view trong viewport muốn nhìn thấy nó không, hoặc khi render có muốn nhìn thấy nó không nha. Ok, thế thì các bạn sẽ phải giả sử ở đây thầy sẽ bỏ khi render này viewport nó chỉ là cái box. Bây giờ thầy render thử nha. Render thử lên là nhấn F9 này. Nó sẽ bị trùng phím tắt rồi đây, nên thầy cho render test thử. Đó, các bạn sẽ thấy là nó vẫn là cái ghế, nó không phải là cái box nha. Các bạn hiểu ý chưa? Nó vẫn là cái ghế thôi, không phải là cái box. Đó, còn các bạn muốn nhìn thấy, muốn sửa chữa gì nó thì ở chỗ này này nha. Ở chỗ này này nó cái này đi. Ở chỗ này này nó là cái box, là cái substitute. Thế thì số lượng poly nó nặng, các bạn mà giảm nó đi. Đó, muốn chỉnh sửa gì nó nữa thì các bạn sẽ click chuột phải, các bạn convert sang edit poly. Lúc này thì các bạn lại có một cái ghế bình thường, lại chỉnh sửa được bình thường nha. Số lượng poly nó đây nha, nó vẫn còn như thế. Còn nếu như là gán ra cái box thì nó đâu còn là như thế đâu thế nên là các bạn thể làm lại nhá. Này thì ví dụ thôi, là gán ra một cái box kiểu như này đó, nó tương ứng. Sau đó là vào modify substitute, rồi fixin nhấp vào đây, giết ngay lập tức thằng này chuyển thành cái ghế. Thằng này bây giờ các bạn delete đi được rồi đấy, để lại chỗ cũ của nó ở đây là chỗ này, đúng chỗ của nó nha. Sau đó là bỏ đi thì ngay lập tức cái số lượng cái verb nó còn được có nhiêu đây, rất là nhẹ nhẹ cực kỳ. Thế thôi, không có vấn đề gì ghê gớm. Đây là một cái tình huống là để các bạn làm nhẹ những cái file trong cái tình huống là cái đồ của chúng ta, nhà của chúng ta là cái nào nó cũng khủng khiếp như thế này những cái phào chỉ như này này, những cái ghế như này này, chúng ta chuyển qua cái box thì nhìn nó hơi khó chịu một tí khi trong cái design. Thế thì khi nào các bạn muốn nhìn thì các bạn xuất hiện ra thôi, còn không thì đừng có xuất hiện ra. Thì các bạn quản lý cái file nó nặng đến mấy cũng được, giống như người ta làm những cái khu quy hoạch đấy các bạn, những cái công trình phụ ở xung quanh thì người ta vẽ nguyên cái nhà cũng được. Sau đó là người ta sẽ phải dùng một cái cách thức nào đó, có thể là dùng cái lệnh substitute để người ta gán cái nhà đấy vào thành cái box, để các bạn nhìn thấy những cái đối tượng xung quanh nó chỉ là cái box thôi. Đến lúc render lên thì nó vẫn là cái nhà đó. Như thế thì nó rất là nhẹ, trong khi các bạn làm file nó chỉ nặng khi chúng ta render thôi mà lúc đấy thì nó bị phụ thuộc hoàn toàn vào cái chất lượng máy, nên các bạn sẽ lưu ý cái kỹ năng. Ngoài ra nó còn vấn đề nữa, thầy ví dụ là thầy có một cái file như này, nó cũng chỉ có 10 triệu poly thôi, cũng chả nhiều. Thế nhưng các bạn sẽ thấy này, thế bây giờ một cái file nó một lùi như thế này, các bạn biết nhìn cái gì thấy cái gì bây giờ, đúng chưa? Đâu có bỏ cái gì được đâu. Thế thì các bạn sẽ cần phải ẩn một mớ đèn này đi, dưới tinh dưới mù này, đúng chưa? Ẩn đèn này, đúng chưa? Đó. Light là phải ẩn đi này, highlight đi này, cam cũng phải ẩn, camera cũng ẩn. Thế thì các bạn nhấn Shift C nhấn Shift C để ẩn cam.
Shift L là để ẩn like đi, nhớ nha. Đó. Các bạn sẽ Shift C để ẩn cam, thì các bạn sẽ hai cái cam đi. Đấy. Shift L để hai cái like ok, là các bạn sẽ ẩn nó được, nó đi để chúng ta nhìn mọi thứ cho nó thoáng lên. Đấy, bây giờ nhấn F3 các bạn sẽ thấy mọi thứ chúng ta nhìn thấy, không thấy mấy thằng kia. Thế nhưng mà bây giờ nó còn cái trần đây này, cái trần, không lẽ các bạn cầm cái trần này di chuyển đi hả để thấy ở trong hả? Không phải, không làm như thế. Các bạn sẽ chọn cái trần vào trong cái thẻ display trong thẻ display, các bạn nhấp vào cái display box, ngay lập tức nó chuyển thành cái box thôi hoặc là các bạn click chuột phải vào nó, chọn vào cái property, các bạn sẽ nhấp vào cái object đây để thấy được cái display box đây. Ok, là nó chuyển thành cái box. Đến lúc render lên thì nó vẫn cứ là cái trần nhà bình thường, mà bây giờ chúng ta có thể nhìn xuyên qua nó để chúng ta làm việc đủ thứ ở trong đây làm việc thoải mái, không có vấn đề gì ảnh hưởng đến nó cả. Render lên thì cũng được bình thường, không phải ẩn nhấp cái gì cả nha. Đấy là những cái cách thức mà các bạn cần quản lý file. Rồi những cái cây cảnh cây kiếc như này nhìn thì nó vui vui, nhưng mà nặng file khi chúng ta zoom này, pan này đó. Thế thì các bạn cũng display box đó để chuyển biến nó thành một cái box thôi, kệ nó. Lúc nào các bạn muốn sử dụng nó, sửa gì nó thì các bạn sẽ chọn cái box này, các bạn trả lại giá trị display box thì nó vẫn là cái cây này thôi để mà sửa. Mà thực ra những cái cây này thì có khi nào các bạn sửa đâu, nó là cái thành phần thư viện thôi cơ mà. Chúng ta làm trang trí để đấy cho nó chơi chơi, nó render lên nhìn thôi mà, chứ có làm gì đâu mà bây giờ cứ loạn hết cả lên, đúng chưa? Thế đấy là những cái kỹ năng để các bạn sẽ phải quản lý để zoom pan file cho nó nhẹ đi. Biết chỗ này nhiều khi các bạn sẽ thấy những cái mặt phẳng nó cắt như này, các bạn sẽ chú ý click chuột phải show frame khi cần thiết thôi. Những cái bắt dính ở đây các bạn cũng bật tắt khi cần thiết Ở đây nó có một cái chức năng nữa là cái viewport clipping, là các bạn nhấp vào đây, các bạn kéo cái này lên một tí kéo nhiều thì các bạn sẽ thấy nó cắt cái mặt phẳng này, kéo lên một tí xíu thôi nha, để là các bạn sẽ nhìn thấy cái file ở xa xa này nó không bị cái nếu như các bạn kéo xuống này nó cứ bị như này bình thường các bạn như thế này nó vỡ, các bạn sẽ kéo lên một tí thì nó hết bị vỡ hình nhìn nó không khó chịu. Và chú ý nữa là các bạn sẽ vào menu viewport per setting nhấp vào cái này, các bạn sẽ chọn ở đây là 2 mặc định nó là 1 thôi thì nó bị tối đen như này nhìn nó khó chịu, nó tối. Các bạn sẽ phải chọn là 2 thì nó sẽ sáng lên để các bạn nhìn nó dễ, chứ không nó cứ tối nó khó chịu khi các bạn zoom pan quay ngang quay ngửa nhìn nó khó chịu. Thế thì các bạn sẽ phải lưu ý những một vài cái phương pháp để chúng ta quản lý file cho nó nhẹ Và cuối cùng là các bạn sẽ vào trong cái thẻ custom reference các bạn sang thẻ file, các bạn sẽ nhấp vào cái thẻ Comrade Ansel phải nhấp vào đây nha, nhấp vào đây, nhớ cái chỗ này nha. Đấy, nhấp vào chỗ này thì để các bạn sẽ làm nhẹ file khi các bạn lưu. Chú ý thêm là ở cái chỗ này cái auto back là tự động lưu những cái file backup để cứu lại file khi nó bị lỗi, bị hư, bị văng
thang máy thì các bạn sẽ mặc định nó để bằng 3, các bạn có thể sửa lại bằng 2 thôi, thậm chí bằng 1 nha, không sao, chúng ta chỉ cần lấy một cái bản backup là được rồi. Thế thì thời gian backup của nó mặc định nó ghi là 5 phút, các bạn sẽ không lên để ngắn như thế này, mà các bạn sẽ phải tập thói quen thường xuyên save file khi các bạn làm gì đó xong, quan trọng save nó lại trước khi render, save nó lại. Thế việc save file này thường xuyên bằng tay nó rất là có lợi. Các bạn đừng để cái máy nó tự động save, đang làm nó cũng lại save quay save bực hết cả người, mất thì giờ, gây ức chế lắm. Nên các bạn sẽ để nó giá trị cỡ khoảng tầm 30 phút. Mới học thì các bạn sẽ để cỡ khoảng 15-20 phút là cùng thôi. Còn sau này khi các bạn luyện được thói quen là save file thường xuyên, khi nào cần, khi nào cảm thấy mệt rồi save file cái đi uống ngụm nước cà phê cho nó thanh thản thoải mái cuộc đời, không việc gì phải khổ. Thế thì lúc đấy thì các bạn mới tự tin được, luyện được cái đó rồi, thậm chí thầy có thể để là 60 phút nha. Đó, là thực ra là thầy để cho nó có thôi, chứ còn thầy tập cái thói quen ấy từ lâu rồi, làm nghề bạc cả tóc rồi, nên là lãnh đủ những cái hậu quả rồi, nên là khôn ra rồi. Đấy. Trải qua nhiều niềm đau rồi, bây giờ là chai sạn rồi. Thì các bạn nhớ nhá, hai cái này ok một cái thì các bạn sẽ quản lý file, zoom pan nó nhẹ nhàng, kể cả máy yếu. Máy của thầy nó đâu có mạnh đâu, nó cũng cùi bắp giống như máy ở trên trường thôi. Thực ra nó cũng chả cùi, nó ở cái dạng là trung bình, chả được khá nữa cơ, mà thầy vẫn làm được những cái file nó vài chục triệu poly là chuyện không có gì ghê gớm. Các bạn lưu ý cái vấn đề này thì các bạn hãy chú ý thực hành và làm một số cái hành động mà thầy hướng dẫn để các bạn quản lý file cho nó đỡ cực nhọc, đỡ mệt. Mà nhiều bạn cứ than thở là máy yếu mới làm rực lag rồi văng máy tùm lum, nên là thầy sẽ có cái hướng dẫn như thế này, các bạn tiếp thu những cái kiến thức để làm việc cho nó tốt hơn nha. Rồi, bye bye các bạn.